Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 130, sau khi đi tới nơi truyền thừa, Thạch Hạo cùng truyền nhân Tiên Điện đã có một trận chiến hết sức quyết liệt. Cuối cùng, sau một đòn mạnh mẽ va chạm, hai người đã tách nhau ra. Tiếp theo, khi chiến đấu dừng lại, hai người liền đứng võ mồm một lát. Sau một hồi, khi cuộc chiến võ mồm kết thúc, truyền nhân Tiên Điện là người động thủ trước. Trong tay hắn ta, bảo thuật liền được thi triển. Nương theo đó, ở giữa không trung, một hư ảnh đầu lân khổng lồ đã liền phóng ra, công kích về phía Thạch Hạo. Thấy vậy, Thạch Hạo cũng ngay lập tức động thân, tòa động thiên khổng lồ sau lưng hiện ra, một đòn công kích cũng phóng thẳng về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát làm nơi đây như chấn động, kinh khí nổ vang làm khói bụi bay tứ tán. Thế nhưng cuộc chiến vẫn chưa chấm dứt, sau một đòn va chạm kia, truyền nhân Tiên Điện đã lập tức sử dụng ra con át chủ bài của mình. Nhất thời, theo bàn tay hắn ta huyễn hóa, một tòa tiên điện bằng đồng được bao phủ bởi ánh sáng tím cũng liền hiện ra trên bầu trời. Ở phía dưới, tất cả mọi người chứng kiến chuyện này cũng không khỏi lo lắng. Giờ đây, ánh mắt tất cả mọi người đều đổ dồn vào tòa tiên điện khổng lồ đang rơi xuống. Còn Thạch Hạo, một lần nữa chứng kiến thanh đồng tiên điện xuất hiện, ánh mắt anh ấy híp lại, cắn chặt răng, bảo thuật cũng liền thi triển. Ngay lập tức, cơ thể anh ấy cũng biến đổi, ánh vàng bao phủ, một bộ chiến y có màu đen giống như sắt thép đã liền bao trùm lấy cơ thể anh ấy. Lúc này, Thạch Hạo nhìn qua giống như một vị thượng cổ ma thần mang theo khí thế quân lâm thiên hạ, khiến mọi người không khỏi sợ hãi. Chưa hết, sau khi chiến y xuất hiện, cầm chiến mâu trong tay, Thạch Hạo đã liền phóng thẳng về phía đối phương cùng hắn ta đối chiến. Thấy vậy, tên truyền nhân Tiên Điện cũng phải ngay lập tức dùng ma một màn chắn phòng ngự. Còn Thạch Hạo, anh ấy vẫn tiếp tục lao lên. Trong khoảnh khắc chiến mâu phóng với người truyền nhân Tiên Điện, một trận rung động diễn ra, vật toàn lực, Thạch Hạo công kích càng thêm mãnh liệt. Ở phía bên kia, truyền nhân Tiên Điện yếu thế, hắn ta cắn chặt răng gia cố cho tầng phòng ngự của mình. Đáng tiếc, sau một đoạn thời gian, nó cũng dần giãn nứt. Khi Thạch Hạo vận toàn lực tung ra một đòn cuối cùng, chiến mâu đã phá tan màn chắn và xuyên qua cơ thể đối thủ của mình. Cứ thế, tên kia đã bỏ mạng và được mệnh phù bảo vệ và đưa ra bên ngoài. Và ngay lập tức, khi truyền nhân Tiên Điện xuất hiện, một trận xôn xao ở bên ngoài cũng ngay lập tức diễn ra. Tin đồn về thiếu niên ma vương tên Hoang kia không khỏi ngập tràn nơi đây. Còn ở tại bên trong bí cảnh, khi cuộc chiến kết thúc, mọi người nhìn Thạch Hạo với ánh mắt vô cùng kinh ngạc. Họ không ngờ anh ấy lại mạnh như vậy. Tuy nhiên, cuộc chiến vẫn chưa kết thúc. Ngay khi Thạch Hạo đánh bại truyền nhân Tiên Điện, cái tên Thiềm Điện Tử cùng Đằng Nhất đã liền đi tới. Sau đó, một cuộc võ mồm giữa những thiên tài tới từ thượng giới cũng liền diễn ra. Nhân cơ hội đó, Thạch Hạo cũng nhanh chóng phục hồi. Nhất thời, xung quanh người anh ấy, những đóa sen tỏa ra ánh vàng rực rỡ cũng liền xuất hiện. Bởi vậy ở phía xa, Nguyệt Thiền đã cảm ứng được điều gì đó. Tuy nhiên, bảo vật ngay trước mắt, nhưng cơ hội mọi người đang tạm dừng cuộc chiến, nàng đã phóng người tới hòng chiếm lấy. Thế nhưng, vừa khi phóng lên, trong tay Thiềm Điện Tử, công kích đã phóng ra để ngược nàng lại, khiến Nguyệt Thiền bị đẩy ra xa. Còn ma nữ, nãy giờ quan sát đại chiến, nàng dường như cũng nhận ra điều gì đó từ thiếu niên Hoang kia. Hiện tại, nàng có cảm giác vô cùng quen thuộc. Thế nhưng mặc kệ diễn biến xung quanh, chỉ trong tích tắc, Thạch Hạo cùng tổ phụ đã thuấn di đi ra bên ngoài truy sát đối thủ. Thấy vậy, tên truyền nhân Tiên Điện kia giật mình, ngay lập tức hắn ta liền phóng ra một đạo công kích về phía tổ phụ của Thạch Hạo, khiến ông bị thương. Sau đó, hắn ta liền tung quyền về phía Đại Ma Thần. Đáng tiếc, khi nó gần chạm tới người, một quyền kia đã bị Thạch Hạo dùng tay cản lại. Một đòn đánh ra, Thạch Hạo liền chấn bay tên kia đi. Tuy nhiên, trên trời cao, cái tên Thiềm Điện Tử kia đã ngay lập tức thi triển bảo thuật tới ứng cứu. Nương theo đó, trên trời cao, lôi địa cũng lập tức phóng xuống. Thấy vậy, chiến mâu trong tay xuất hiện, Thạch Hạo liền lao lên. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ rung trời bạo phát, chiến mâu lại một lần nữa xuyên qua đối thủ tiễn hắn ra bên ngoài. Cuối cùng, sau khi đánh đuổi tất cả địch nhân, Thạch Hạo cùng Bé Thỏ và Tào Vũ Sinh liền cùng nhau trở lại nơi truyền thừa. Nhìn món bảo vật trước mắt, cả bốn người đều có cảm giác vui mừng, nhất là Bé Thỏ, nàng không ngừng tìm cách lấy nó. Thế nhưng đáng tiếc, nàng cố gắng đều không được, bởi vậy tới cuối cùng, mọi người chỉ có một cách cùng nhau hợp lực để mở nó. Nhất thời, tinh lực của mọi người cũng liền rót vào bên trong tấm cốt phù kia. Đến đây thì hết tập 131 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại!